Thân ái chào các bạn đang xem chương trình của chúng tôi, tiếp sau đây là lý lịch của nữ danh ca Thanh Thúy. Danh ca Thanh Thúy, sinh ngày 2 tháng 12 năm 1943, tại Thừa Thiên Huế, trong gia đình có 5 chị em, nhưng chỉ có mình cô là ca sĩ, ngoài ra, còn có người em tên Thanh Châu, thỉnh thoảng cũng đi hát. Cha của Thanh Thúy người gốc Bắc, vào Huế và lập gia đình với một phụ nữ Huế. Như vậy, ở Thanh Thúy hội tụ đủ tinh hoa của cả ba miền, khi cô chuyển vào và thành danh ở miền Nam. Gia đình Thanh Thúy, chuyển vào Sài Gòn khi cô còn nhỏ, năm cô 15 tuổi, mẹ cô bị lao lực, vì làm việc quá sức trong thời gian dài, nên Thanh Thúy đã đi hát, để kiếm tiền phụ giúp thuốc thang cho mẹ. Bà Tường Vi, mẫu thân của danh ca Thanh Thúy, là một người phụ nữ tài sắc vẹn toàn, thương chồng thương con, vừa chăm lo cho gia đình, vừa làm việc tất bật ngoài xã hội. Thanh Thúy khởi đầu đi hát, được mẹ chăm lo rất nhiều, từ miếng ăn, quần áo đến tóc tai, giày dép. Nhưng mẹ bà bị bệnh nan y khi còn trẻ, gia đình đưa bà cụ vào Sài Gòn chữa trị, và thuê một căn nhà nhỏ trong con hẻm trên đường Cao Thắng. Cho đến giờ, mẹ của bà đã mất mấy chục năm rồi, nhưng Thanh Thúy vẫn mang nỗi nhớ hình ảnh mẹ khôn cùng. Thanh Thúy vẫn nói rằng, trên đời đã ban phước phần cho mình, có một người mẹ như vậy, mẹ như một vị Bồ Tát, cứu giúp cho cuộc đời của mình. Thanh Thúy hát rất nhiều bài hát về người mẹ, và đem vô vàn tình cảm vào trong những bài hát đó, tiêu biểu là bài Đèn Khuya của nhạc sĩ Lam Phương. Vì người mẹ Thanh Thúy bệnh, khi Thanh Thúy còn rất nhỏ, nên Thanh Thúy đi hát rất sớm để kiếm tiền lo thuốc cho bà cụ. Bà cụ mất khi chỉ vừa 39 tuổi, để lại niềm đau rất lớn trong lòng của Thanh Thúy. Thanh Thúy để tang mẹ suốt 3 năm, nên có một đoạn thời gian, khán giả chỉ thấy Thanh Thúy mặc áo dài trắng đi hát, cũng có thể, vì những hình ảnh hiền lành, dè dặt, chỉ ca một loại nhạc buồn. Nhiều người nói, có lẽ cô mang tâm trạng đau buồn vì thương nhớ mẹ, mà tiếng hát càng u sầu, não nùng, bi cảm, trong âm điệu mượt mà, ngọt ngào du dương, khiến mọi người xúc động tái tê, từ phong cách trình diễn, cho đến lời ca trầm mặc, thiết tha, tạo nên nét độc đáo riêng biệt, cho ngôi sao bồng bềnh giữa khói sương. Đối với mẹ, Thanh Thúy hết mực yêu thương và ngưỡng mộ, nên dễ hiểu vì sao, sự ra đi khi mới 39 tuổi của mẹ, đã để lại ảnh hưởng quá lớn đến cuộc đời của Thanh Thúy. Theo mô tả của cô, thì mẹ rất đẹp, rất hiền và rất giỏi, biết được nhiều thứ tiếng. Nhưng cũng vì vậy, mà đa chuân và bạc mệnh, khi phải giã từ cõi đời quá sớm vì bạo bệnh. Thanh Thúy có chất giọng trầm ấm, hơi khàn, lối phát âm nhả chữ và luyến láy rất riêng, và đầy cảm xúc, sâu lắng, nghẹn ngào, và nức nở, với dáng dấp mảnh mai, và mái tóc dài buông lơi trên đôi vai gầy trong tà áo dài. Thanh Thúy chính là người tình trong mộng của nhạc sĩ Trịnh Công Sơn từ thời trai trẻ. Vị nhạc sĩ tài hoa này, đã từng ghi trong hồi ký rằng, bài sáng tác đầu tay ướt mi, và thương một người, là viết dành tặng cho danh ca Thanh Thúy, mà sau này bà mới biết. Phòng trà đầu tiên Thanh Thúy vừa ra hát là phòng trà Việt Long, do người chị Kim Chi dẫn vào, sau này đổi tên thành phòng trà Văn Hoa. Thanh Thúy luôn nhớ ơn ca sĩ Kim Chi, một người chị rất đáng kính, đã dẫn dắt Thanh Thúy vào con đường ca hát khi còn chân ướt chân ráo vào ngành. Thời đó, phòng trà Việt Long nổi tiếng với các danh ca như Kim Chi, Thái Xuân, Mỹ Hòa, Thu Hương. Tiếp theo, bà đi hát cho phòng trà Anh Vũ. Phòng trà này xuất thân từ một quán ăn của kiến trúc sư Võ Đức Diên. Duyên số đưa đẩy bà quen thêm nhiều ca sĩ như Lệ Thanh, Kim Bằng. Thời bà đi hát ở Night Club, bà chơi rất thân với nhóm ca sĩ hát ở vũ trường như Bích Chiêu, Bạch Yến, Linda. Cho đến bây giờ, Thanh Thúy đã cộng tác với vài hãng dĩa sóng nhạc, hãng dĩa Continental, hãng dĩa Việt Nam. Tháng 11 năm 1961, tài tử Nguyễn Long thực hiện cuốn phim Thúy đã đi rồi, theo ca khúc của nhạc sĩ Y Vân, và nhạc phim do ca sĩ Hùng Cường hát. Nữ ca sĩ Minh Hiếu đóng vai Thanh Thúy. Ngoài bộ phim này, hình ảnh Thanh Thúy còn xuất hiện trên kịch sân khấu, kịch truyền hình. Các nghệ sĩ Kim Cương, Bích Thủy, Xuân Dung đều đã đóng vai Thanh Thúy. Ngoài ra, Thanh Thúy còn hát cho tuyển lựa ca sĩ của Dạp Hát Quốc Thanh, hát cho xổ số quốc gia hàng tuần. Bà còn xuất hiện nhiều trên những chương trình đại nhạc hội, phim ảnh, TV, thâu băng. Vào thập niên 60, bà đã quen với một cuộc sống vô cùng bận rộn. Năm 1961,
Bà được bầu chọn là Hoa hậu nghệ sĩ sau một lần vô tình hát ở phòng trà Anh Vũ, trong cuộc thi Hoa hậu. Năm 1970, bà đoạt giải thưởng Kim Khánh, dành cho nữ ca sĩ được ái mộ nhất trong năm, với nhạc phẩm Tình đời của hai nhạc sĩ Minh Kỳ và Vũ Chương. Ca khúc này, hai nhạc sĩ sáng tác nhân dịp Thanh Thúy trở lại nghiệp cầm ca, sau vài năm vắng bóng, cũng năm 1970, bà cùng ca sĩ Ngọc Chánh đi hát ở Queen Bee và nhận được lời đề nghị cộng tác trong băng nhạc, cùng phần hòa âm của Lê Văn Thiện, bà phát hành rất nhiều băng, có tiếng hát thanh thúy. Nhắc đến thâu băng, bà vẫn còn nhắc lại kỷ niệm khi chưa kịp phát hành cuốn băng thứ 26, đã phải xuất ngoại 30 tháng 4 năm 1975. Hầu như, những cuốn băng nhạc của Thanh Thúy, đều do bác Lê Văn Thiện chịu trách nhiệm hòa âm. Ngoài ra trước đó, Thanh Thúy còn cộng tác với nhạc sĩ Hoàng Thi Thơ, trong cuốn Sài Gòn ơi vĩnh biệt, số 1 đến số 8. Và với nhạc sĩ Song Ngọc, với nhạc phẩm, Một chuyến bay đêm, đã là những yêu dấu khó quên của Thanh Thúy và khán giả, được mọi người thương mến. Bà đã thu một số ca khúc của ông, khi còn ở Việt Nam, bà chỉ gặp nhạc sĩ mỗi khi đến nhà thương Cộng Hòa, lúc đó, cả hai đã quen biết nhau nhưng không thân thiết. Sau này ra hải ngoại, những con người thương nhớ quê hương, trở nên thân thiết hơn, mỗi lần từ Houston, về Cali, thì nhạc sĩ vẫn thường đến thăm gia đình bà. Nhạc sĩ Song Ngọc, từ trần vào tháng 10 năm 2018, đã để lại rất nhiều bàng hoàng, và tiếc thương cho khán giả ái mộ, lẫn danh ca Thanh Thúy. Ngoài ra, tên tuổi của Thanh Thúy, còn gắn liền với nhạc sĩ Trúc Phương, tuy vào thời gian ấy, có rất nhiều nhạc sĩ đến đưa tác phẩm cho bà hát, nhưng là một sự bất ngờ, khi ca khúc Nửa đêm ngoài phố, của nhạc sĩ Trúc Phương, và tiếng hát của ca sĩ Thanh Thúy, lại nhận được vô số lời khen ngợi, và ủng hộ từ khán giả. Ngoài ra, bà còn rất thân với người nhạc sĩ đồng hương Châu Kỳ, bà xem nhạc sĩ như một người anh trai hiền hòa của mình. Năm 1964, bà lập gia đình với tài tử Ôn Văn Tài, diễn viên kiêm trung tá không quân của quân đội miền Nam. Hai người gặp nhau khi ông đến làm quen với bà ở buổi văn nghệ mãn khóa huấn luyện quân đội ở Nha Trang. Hai người là đôi kim đồng ngọc nữ trong giới nghệ sĩ lúc bấy giờ. Bài hát Được tin em lấy chồng của nhạc sĩ Châu Kỳ được viết khi ông hay tin Thanh Thúy sắp cưới. Bài hát bán rất chạy, giúp cho nhạc sĩ Châu Kỳ mua được một chiếc xe hơi sau đó. Thanh Thúy còn quay hình cho bộ phim Tơ Tình, lúc hát bài Chuyện chúng mình, Mưa trong bình minh, trước khi qua hải ngoại. Thanh Thúy lúc đó, vô cùng nổi tiếng bên mảng âm nhạc, nên ca sĩ Kim Cương có lời mời đến đóng phim, và khá bất ngờ khi Thanh Thúy đồng ý nhận vai, sau khi từ chối rất nhiều hãng phim lúc trước. Ngoài ra, Thanh Thúy còn đóng chung với nghệ sĩ Thanh Nga, trong phim Hai chuyến xe hoa. Nữ danh ca Thanh Thúy, thật sự là một con người tài sắc nổi trội, nhân cách đẹp, và phẩm hạnh vượt bậc, khiến cánh đàn ông lúc đó mê mệt. Chương trình tới đây là hết. Cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình. Hẹn gặp lại video kế tiếp. Hãy bấm đăng ký, bấm vào cái chuông, để cập nhật thông tin mới nhất. Bye bye.